bắt đầu xuất phát từ ngã ba Đội 9 hướng về Lào Cai City. Các bạn nhìn đám mây xa xa phía kia không? Ấy, mây trắng phủ đầy đường. Mây trắng phủ đầy đường. Đàn trâu nghé chạy lon ton ngoài đường. Hai đại ca đã đi trước. Đây là cánh đồng. Đấy, đẹp chưa? Còn đây là đường bê tông sang xa xa kia. Đây là đường giải cấp phối. Đây là không phải đường giải cấp phối mà là đường nhựa, nhưng đã đang trong quá trình xuống cấp. Đấy. Bên kia mặt trời đã sắp mọc, lướt thớt đằng sau đám mây đen. Đấy. Đây là xe Excite 2019 phiên bản, nhưng sản xuất từ phiên bản điện kỹ ấy. ra từ 2018. Đấy. Đây là một thanh niên không biết quê ở đâu phi xe trước mình. Đấy. Xin thông báo là đã sắp đến chốt kiểm dịch đầu tiên. Mây đen đen rất đẹp.